Chào mừng các bé đến với lớp học TiDocs và những video thú vị. Hôm nay chúng ta hãy tiếp tục học về các động từ liên quan đến hoạt động nấu ăn nhé. Peel. Peel. Gọt vỏ. Chop. Chop. Cắt nhỏ. Slice. Slice. Cắt lát mỏng. Fry. Fry. Chiên rán. Stir. Stir. Khuấy. Blend. Blend. Hòa, xay. Steam. Steam. Hấp. Boil. Boil. Đun sôi. Stir fry. Stir fry. Xào. Grill. Grill. Nướng. Bake. Bake. Nướng bằng lò. Simmer. Simmer. Ninh. Mix. Mix. Pha trộn. Bài học hôm nay đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bé ở buổi học lần sau nhé.